Theo lãnh đạo Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, hướng đi tiếp theo sẽ tập trung vào việc tác động đến đa dạng đối tượng, nâng cao nhận thức và khơi dậy sự chủ động tiên phong thay đổi trong nhận thức và hành động của phụ nữ, cộng đồng và các cấp các ngành trong việc thực hiện bình đẳng giới và giải quyết những vấn đề xã hội cấp thiết. Gồm cả những vấn đề mới nảy sinh và những vấn đề còn tồn tại dai dẳng, ảnh hưởng đến sự phát triển của phụ nữ và trẻ em vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, đồng thời tiếp tục duy trì và phát huy hiệu quả các mô hình hoạt động của dự án 8 giai đoạn 1 nhằm góp phần hiện thực hóa mục tiêu